Xin chào tất cả mọi người đã quay lại với kênh Admin Review của mình nhé. Kết thúc tập trước, sau khi diệt xong Phùng gia, thì đám người Tần Trần đã trở về khu xóm nghèo. Lúc này, Tiêu Nhã mới lên tiếng khuyên bảo Tần Trần nên rời khỏi Hoàng Thành để tránh lãnh gia trả thù. Mà chưa biết Tần Trần có đi hay không, thì Hắc Nô đã dội nguyên cho cả đám gáo nước lạnh. Hắn nói, nếu lãnh gia muốn giết chúng ta, thì căn bản chúng ta không chạy nổi. Bởi vì lãnh gia có lão tổ Lãnh Phá Công, tu vi đã đạt đến Vũ Vương cao thủ rồi. Thấy mức độ nghiêm trọng của vấn đề, nên Tần Trần muốn đẩy nhanh việc mượn sức của Đan Các và Huyết Mạch Thánh Địa. Sau khi biết Tần Trần muốn dựa vào Đan Các và Huyết Mạch Thánh Địa để chống lại lãnh gia, làm cho Tiêu Nhã hơi sững sờ. Vì theo thực tại trước mắt, trong Đan Các thì chia bè chia phái, người duy nhất ủng hộ Tần Trần là sư phụ nàng thì đang bị bệnh nằm liệt giường. Nếu suy nghĩ cho cùng, để hai thế lực này vì Tần Trần ra mặt thì rất khó. Như nhìn thấu suy nghĩ của Tiêu Nhã, Tần Trần liền quay sang nàng nói, về chuyện Đan Các ta sẽ tự mình đi giải quyết, đến lúc đó ngươi dẫn ta đến Đan Các là được. Rồi sau đó, Tần Trần quay sang Hắc Nô, nói hắn giải thích qua một số thế lực tại Hoàng Thành cho mình nghe. Hắc Nô cũng không có do dự, liền đem thông tin chi tiết của các thế lực lớn trong Hoàng Thành nói qua một lượt cho Tần Trần. Khi nghe Hắc Nô nói xong, thì đối với các thế lực trong Hoàng Thành Tần Trần đã hiểu rõ hơn rất nhiều. Cũng chính vì điều đó làm cho sắc mặt Tần Trần cũng thêm ngưng trọng hơn, khi hắn biết lãnh gia còn cường đại hơn hắn nghĩ rất nhiều. Bỏ qua những suy nghĩ đó, Tần Trần liền phân phó cho Hắc Nô đuổi những người dân ở xung quanh đây đi chỗ khác, để hắn tiến hành bố trí đại trận, đề phòng lãnh gia có đến đây. Bởi vì Hắc Nô dùng tiền đền bù thiệt hại, nên rất nhanh những người ở xung quanh đây đã rời đi, không ai nói một lời phàn nàn nào. Khi thấy không còn người dân nào ở xung quanh, Tần Trần mới bắt đầu bố trí đại trận. Về uy lực của đại trận phòng thủ này, thì Hắc Nô là người rõ hơn ai hết, nên hắn rất tin tưởng vào Tần Trần. Bố trí xong đại trận, Tần Trần mới thở phào một cái. Lúc này, hắn mới yên tâm để đám người U Thiên Tuyết ở lại đây, còn mình thì cùng Tiêu Nhã đến Đan Các. Đại trận xong xuôi, Tần Trần liền đem phương pháp khống chế truyền lại cho Hắc Nô. Rồi sau đó, hắn đem một ít đan dược đưa cho đám người U Thiên Tuyết. Khi thấy đan dược mà Tần Trần xuất ra, làm cho Tiêu Nhã trợn tròn mắt ngạc nhiên. Tiêu Nhã liền nhận ra ngay, trong số đan dược mà Tần Trần đưa ra có khá nhiều đan dược phẩm cấp ngũ phẩm và lục phẩm, mà trong số đó có vài viên đan dược chỉ có các chủ Đan Các may ra mới luyện chế được. Xong xuôi mọi việc, Tần Trần liền hướng Tiêu Nhã, bảo nàng nhanh chóng đưa mình tới Đan Các. Cũng trong lúc này, tại lãnh gia, gia chủ lãnh gia là Lãnh Phi Phàm khi nghe Lãnh Minh nói qua về việc Phùng gia bị diệt, thì không khỏi tức giận. Thấy tâm tình đó của Lãnh Phi Phàm, Lãnh Minh liền đưa ra ý kiến, hắn nói gia chủ cho hắn mấy người, hắn sẽ đi bắt đám người Tần Trần về đây. Nhưng sau một hồi suy nghĩ, Lãnh Phi Phàm liền bảo Lãnh Minh qua gặp thành vệ thự. Chuyện bắt Tần Trần nên để người của Hoàng Thành ra mặt bắt là hợp lý nhất. Quay lại với Tần Trần, lúc này hắn cùng với Tiêu Nhã đã đến trước cửa Đan Tháp. Lúc này, trong lòng Tiêu Nhã tràn ngập hoài nghi, nàng không hiểu Tần Trần dựa vào lý do gì để Đan Các ra mặt giúp hắn. Rồi nàng liền lên tiếng hỏi, Tần Trần, đã đến Đan Các, hiện tại chúng ta làm gì đây? Nghe vậy, Tần Trần liền nói, trước tiên đưa ta đi gặp sư phụ ngươi đã. Dứt lời, hai người tiếp tục tiến vào Đan Tháp. Nhưng đi chưa được mấy bước thì có một tiếng nói châm chọc hướng phía Tiêu Nhã vang lên. Phát hiện người lên tiếng chính là Dực Thần, làm Tiêu Nhã liền nổi lên vẻ chán ghét. Thấy biểu hiện đó của Tiêu Nhã, Tần Trần liền hỏi, người này là ai thế? Nghe Tần Trần hỏi, sắc mặt Tiêu Nhã lộ rõ vẻ khó coi, rồi nàng trầm giọng nói, hắn chính là Dực Thần, sư phụ của hắn là Đan Các trưởng lão Kim Nguyên. Cũng chính sư phụ hắn đem danh ngạch của ngươi hủy bỏ, đồng thời cũng phản đối Đan Các che chở cho đám người U Thiên Tuyết. Dực Thần đứng bên ngoài thấy Tiêu Nhã không thèm để ý đến mình nên tức giận nói, Tiêu Nhã, tên đứng bên cạnh ngươi là ai? Chẳng lẽ hắn là tên thiên tài đến từ Nam Quốc mà ngươi nói sao? Lúc này, vì không muốn dây dưa với đám người Dực Thần này, nên Tiêu Nhã nhanh chóng có tay Tần Trần đi vào bên trong. Thấy hành động đó của Tiêu Nhã, khiến tên Dực Thần này vô cùng tức giận, hắn liền tiến lên phía trước ngăn cản Tiêu Nhã lại. Rồi hắn quay sang phía Tần Trần băng lãnh quát, mau nói, ngươi là ai? Nếu là rác rưởi Nam Quốc thì nhanh chóng cút khỏi Đan Các. Nghe Dực Thần nói Tần Trần như thế, khiến sắc mặt Tiêu Nhã phát lạnh, nàng sợ Tần Trần lại gây ra đại họa, nên hướng hắn nói, không cần phải để ý tới tên Dực Thần này. Dường như không để ý đến lời Tiêu Nhã, Tần Trần bèn hướng Dực Thần nói, ta là Tần Trần, đến từ Nam Quốc, nhưng mà cũng không phải là rác rưởi như ngươi nói. Khi biết thân phận của Tần Trần chính là tên Nam Quốc ngày xưa cạnh tranh danh ngạch ở Đan Tháp, khiến Dực Thần trên mặt lộ rõ giận dữ. Hắn hướng Tần Trần gầm lên, tên Nam Quốc rác rưởi nhà ngươi cũng dám đến nơi này, ngươi đến đây là để tìm chết sao? Thấy tên Dực Thần này 5 lần 7 lượt khiêu khích mình như thế, làm cho Tần Trần ánh mắt phát lạnh, rồi hắn hướng phía Dực Thần nói, ngươi lúc nãy nói ta là cái gì, có dám nói lại một lần nữa không? Đang ở Đan Các mà lại nghe Tần Trần nói vậy, làm Dực Thần càng thêm tức giận,
Hắn tiến lên 2 bước đến trước 10 Tần Trần, lặp lại câu nói lúc trước. Nhưng mà nói chưa hết câu đã bị Tần Trần cho ăn một cái tát bay ngược ra ngoài. Một lúc sau hắn mới chật vật đứng dậy được, thấy mặt mình bị tát sưng to như mặt lợn, làm cho hắn rất tức giận, rồi hắn quát đám người bên cạnh tiến lên giết chết Tần Trần. Nội dung của tập này đến đây là hết rồi, mọi người nhớ đăng ký kênh để theo dõi tập tiếp theo nhé.